Không biết bạn đã từng gặp cảnh mua một cái nồi cơm điện Nhật bãi về Việt Nam, cắm vào ổ điện và khói bốc lên. Tại sao lại thế? Vì hệ thống điện ở Nhật khác hoàn toàn với Việt Nam, từ điện áp, tần số cho đến ổ cắm. Và đồ Nhật bãi, dù xịn đến cỡ nào thì cũng tan thành mây khói nếu bạn không biết dùng đúng cách, bởi vì họ chỉ dùng điện 110V. Để hiểu tại sao Nhật Bản dùng điện 110V, chúng ta phải quay ngược thời gian về cuối thế kỷ 19, thời kỳ Minh Trị. Lúc này Nhật Bản đang trong giai đoạn lột xác. Từ một đất nước phong kiến với samurai, với kiếm, với đèn dầu, họ quyết tâm hiện đại hóa để đuổi kịp phương Tây. Họ đã nhập khẩu mọi thứ, tàu hỏa, máy móc đến hệ thống điện, và đây là lúc câu chuyện về điện bắt đầu. Vào thời đó, Mỹ là ông lớn trong lĩnh vực điện. Thiên tài Thomas Edison đã phát triển hệ thống điện xoay chiều với điện áp 110V. Thực tế là 100V ở Nhật, nhưng thường được gọi là 110V cho dễ. Hệ thống này được dùng rộng rãi ở Mỹ và người Nhật thấy nó cũng rất ổn. Thiết bị điện từ Mỹ thì tốt, đáng tin cậy, nên người Nhật quyết định dùng 110V cho giống Mỹ. Thế là những nhà máy điện đầu tiên ở Nhật như ở Tokyo và Osaka được xây dựng dựa trên công nghệ của Mỹ. Những chiếc máy phát điện khổng lồ được chở từ Mỹ sang và điện 110V đã chính thức lên sóng ở Nhật Bản. Nhưng Nhật Bản không chỉ nhập công nghệ từ Mỹ mà còn từ Đức. Máy phát điện của Đức dùng tần số 50Hz, trong khi Mỹ dùng tần số 60Hz. Tần số là gì? Nó giống như nhịp tim của dòng điện, nhịp đập của dòng điện. Nó tính bằng số lần dao động mỗi giây. Kết quả là miền đông của Nhật Bản như là Tokyo, Yokohama dùng 50Hz vì mua máy từ Đức. Còn miền Tây, ví dụ như là Osaka, Kyoto thì dùng 60Hz vì mua máy của Mỹ. Cả nước dùng chung điện áp 110V, nhưng tần số thì đôi khi đông một kiểu và tây một kiểu. Đây chính là khởi đầu của hệ thống điện độc đáo tại đất nước Nhật Bản và nó tồn tại cho đến tận ngày nay. Giờ các bạn có thể hỏi, nếu 220V phổ biến ở nhiều nước, vì sao Nhật Bản không đổi sang 220V cho giống với thế giới? Lý do đầu tiên đó là chi phí rất lớn. Nếu bạn muốn đổi từ 110V sang 220V trên cả nước Nhật, bạn phải thay toàn bộ lưới điện, từ nhà máy, đường dây cao thế, biến áp đến từng cái ổ cắm ở trong nhà. Chưa kể mọi thiết bị từ tủ lạnh, máy giặt, tivi đến cái đèn ngủ đều phải thiết kế lại hoặc thay mới. Chi phí cho những điều này là rất lớn, hàng chục, thậm chí là hàng trăm tỷ đô la. Nhật Bản là một đất nước thông minh, họ tính toán và thấy rằng hệ thống 110V vẫn đang chạy ngon, ổn định và tội gì phải đổi để mà tốn tiền. Thay vì đổi, họ đầu tư vào cải tiến hệ thống 110V để nó tin cậy ngay cả khi có động đất. Lý do thứ hai đó là an toàn. Điện 110V có một ưu điểm lớn, nó an toàn hơn 220V. Nếu bạn bị giật ở 110V, nguy cơ bị thương nặng hoặc đăng suất thấp hơn nhiều so với 220V. Tất nhiên giật điện thì không ai mong muốn, nhưng ở 110V bạn có cơ hội sống sót cao hơn. Điều này rất quan trọng ở Nhật, một đất nước hay có động đất. Khi động đất xảy ra, dây điện có thể hỏng, chập điện và điện áp thấp giúp giảm rủi ro tai nạn. Người Nhật rất chú trọng đến an toàn, từ xe máy, ô tô, nhà cửa đến hệ thống điện, nên 110V là một lựa chọn hợp lý. Và lý do thứ ba, đó là người Nhật, mọi thiết bị từ nồi cơm điện, máy xay sinh tố, máy chơi game đều đã được thiết kế sẵn từ xưa đến nay cho 110V. Dây dẫn, linh kiện, các thiết bị cách điện cũng đều được tối ưu để hoạt động tốt ở điện áp này. Giờ mà đổi sang 220V, những công ty như là Sony, Pana, Toshiba đều phải làm lại từ đầu, từ khâu sản xuất đến phân phối. Quá mệt mỏi. Thay vì vậy, họ cứ giữ 110V và tập trung làm đồ điện tử cho thật chất lượng. Chính vì vậy, 110V đã trở thành bản sắc, đã trở thành một điều khó thay thế của ngành điện tử của Nhật Bản. Người Nhật cũng rất giỏi trong việc duy trì những gì đã ổn định. Hệ thống 110V này đã ăn sâu vào đời sống từ nhà dân, văn phòng cho đến nhà máy. Đổi sang 220V không chỉ tốn tiền mà còn gây những xáo trộn lớn. Bây giờ hãy chuyển sang Việt Nam, nơi chúng ta dùng 220V tần số 50Hz, một chuẩn phổ biến ở châu Âu, Trung Quốc, Hàn Quốc và nhiều nước châu Á. Tại sao Việt Nam lại dùng 220V? Câu trả lời cũng giống như Nhật Bản, nó nằm ở lịch sử. Hồi Việt Nam còn là thuộc địa của Pháp, người Pháp đã xây dựng hệ thống điện ở đây và họ mang theo chuẩn 220V 50Hz từ châu Âu. Sau khi đất nước độc lập, chúng ta vẫn giữ nguyên chuẩn này vì nó đã hoạt động tốt. Hơn nữa, nhiều thiết bị nhập từ châu Âu, Trung Quốc hay Hàn Quốc đều hỗ trợ 220V nên cũng không có lý do gì để đổi. Nhưng thú vị là trước năm 1975, miền Nam Việt Nam từng dùng 110V do ảnh hưởng của Mỹ. Nhưng sau khi thống nhất, cả nước chuyển sang 220V để đơn giản hóa và tiết kiệm chi phí truyền tải điện. Vậy 220V và 110V khác nhau như thế nào? Vôn ở đây là gì? Vôn ở đây là điện áp, và điện áp giống như sức mạnh của dòng điện.
tựa như áp suất nước ở trong ống. 220V thì mạnh gấp đôi 110V, nghĩa là cùng một thiết bị, nếu chạy ở 220V, nó sẽ nhận năng lượng mạnh hơn. Điều này cũng giúp truyền tải điện xa hơn và ít hao phí hơn. Còn 50Hz hay 60Hz là gì? Đó là tần số. Tần số là số lần dòng điện dao động mỗi giây. Việt Nam dùng 50Hz, còn Nhật Bản dùng cả 50Hz và 60Hz. Sự khác biệt này không ảnh hưởng nhiều đến thiết bị hiện đại như điện thoại hay laptop vì chúng đã có bộ chuyển đổi thông minh. Nhưng với những thiết bị cũ như là quạt máy, động cơ hay là đồng hồ điện, tần số khác có thể làm chúng chạy nhanh hoặc thậm chí là chạy chậm hơn. Vậy điều này ảnh hưởng gì đến cuộc sống? Ở Việt Nam, nhờ 220V, chúng ta truyền tải điện hiệu quả hơn, tiết kiệm chi phí cho lưới điện quốc gia. Điều này rất quan trọng ở những nước đang phát triển như chúng ta, nơi cần điện cho nhà máy, khu công nghiệp và thành phố. Nhưng cái giá phải trả là nguy cơ giật điện ở 220V lớn hơn. Nếu bạn từng bị điện giật ở nhà, hy vọng là không, thì bạn thấy nó mạnh hơn 110V rất nhiều. Ở Nhật, họ chấp nhận hao phí điện nhiều hơn một chút để đổi lấy sự an toàn. Mỗi nước có một sự ưu tiên riêng và cả hai hệ thống đều có điểm mạnh và điểm yếu của nó. Bây giờ đến với một phần rất thực tế và rất dễ nhìn, không cần phải sờ nắn gì cả, nhìn thấy được luôn, không cần bị giật. Nếu bạn từng đi du lịch, bạn sẽ biết ổ cắm điện chính là kẻ thù lớn nhất của dân du lịch. Ở Nhật Bản, ổ cắm phổ biến là loại A, tức là loại có 2 chấu dẹt song song, và loại B gồm có 2 chấu dẹt cộng 1 chấu tròn để nối đất. Trong khi đó ở Việt Nam, chúng ta hay dùng loại C gồm có 2 chấu tròn, còn gọi là ổ cắm kiểu châu Âu, và loại A trong một số nhà cũ. Nhưng Việt Nam cũng linh hoạt, nhiều ổ cắm thì có các ổ cắm lai chấp nhận cả chấu dẹt lẫn chấu tròn, nên đôi khi bạn cắm đủ loại thiết bị mà không cần bộ chuyển đổi, không cần adapter. Vấn đề là gì? Vấn đề là nếu bạn mang thiết bị từ Việt Nam sang Nhật Bản và cắm vào loại A thì có một vài kịch bản có thể xảy ra. Ví dụ như là điện áp 110V quá thấp, sạc điện thoại hoặc laptop có thể là không đủ sức để hoạt động, bạn sẽ ngồi nhìn cục sạc mà muốn khóc. Và nếu thiết bị không hỗ trợ đa điện áp, cắm sai có thể làm cháy mạch, tạm biệt cái máy của bạn. Và trường hợp thường thấy đó là chạy ngon lành, bởi vì nhiều thiết bị điện hiện đại như là sạc điện thoại, laptop hay là máy ảnh hỗ trợ cả 110V lẫn 220V. Bạn thường thấy dòng chữ 100/240V ở trên cục sạc. Nhưng bạn vẫn cần đầu chuyển đổi ổ cắm để cắm được vào ổ của Nhật. Ngược lại, nếu mang đồ điện tử từ Nhật sang Việt Nam, cắm vào ổ 220V mà thiết bị chỉ hỗ trợ 110V, thì chúc mừng, bạn vừa nướng thiết bị đó. Mình từng gặp không ít trường hợp những người mới mua nồi cơm nội địa của Nhật hoặc là những thiết bị Nhật bãi cắm vào ổ của Việt Nam và khói bốc lên như trong phim Hollywood. Ổ cắm ở Việt Nam còn có một đặc điểm khác, đó là do nó linh hoạt quá, nhiều ổ cắm chất lượng kém, lỏng, dễ gây chập điện. Trong khi đó ổ Nhật thường được thiết kế chắc chắn, đúng chuẩn an toàn. Nhưng dù ở đâu thì chúng ta cũng cần phải cẩn thận khi cắm thiết bị, đặc biệt là khi dùng đồ Nhật bãi. Giờ thì bạn đã hiểu tại sao Nhật Bản dùng 110V và Việt Nam lại là 220V. Nói tóm lại thì Nhật Bản họ dùng 110V vì ảnh hưởng từ Mỹ, giữ nguyên chi phí và an toàn. Còn Việt Nam dùng 220V vì ảnh hưởng từ Pháp và hiệu quả truyền tải. Hy vọng rằng video này sẽ giúp các bạn hiểu hơn về thế giới điện và những gì vẫn đang diễn ra xung quanh chúng ta. Điện không chỉ là thứ để bật đèn hay là sạc điện thoại, mà còn là một câu chuyện lịch sử, văn hóa và khoa học cũng rất thú vị. Bạn có từng gặp rắc rối gì với ổ cắm điện khi đi du lịch? Hay bạn có món đồ Nhật bãi nào xịn sò muốn khoe nhưng chỉ cắm một lần là bung, là toang ngay? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.